Chào mừng các bạn đã đến với channel Ba Con Rồng. Khi bắt đầu nuôi bất kỳ con vật nào thì các bạn cũng nên trang bị cho mình những cái kiến thức tổng quan về cái con vật đó. Điều này nó sẽ giúp cho các bạn không vô tình giết chết những cái sinh mạng bé nhỏ này. Cho nên hôm nay mình sẽ giới thiệu với các bạn hai loại cơ bản của ốc mượn hồn. Khi nắm được cái điều này các bạn sẽ không có ra biển mà đặt chúng về nuôi một cái cách vô tội vạ nữa. Ốc mượn hồn có tên tiếng Anh là Hermit Crab, dịch là cua ẩn sĩ. Ốc mượn hồn có hai loại chính là loại dưới nước và loại trên cạn. Hai loại này nhìn sơ qua thì rất là giống nhau, nên những cái người mới chơi rất khó để phân biệt được hai loại này. Bây giờ mình sẽ vào chi tiết từng loại cho các bạn xem. Đầu tiên là loại ốc dưới nước, gọi tắt là ốc nước. Tiếng Anh là Marine Hermit Crab, dịch là cua ẩn sĩ biển, hay còn có người gọi là Saltwater Hermit Crab, dịch là cua ẩn sĩ nước muối. Loại này ngâm mình hoàn toàn trong nước. Thỉnh thoảng các bạn sẽ thấy chúng nằm phơi mình trên các tảng đá hoặc là rạn san hô, nhưng mà chúng sẽ nằm im chứ không có động đậy gì hết. Chúng thường ăn tất cả những gì có trong các cái bãi đá, rạn san hô, như là xác cá chết, xác tôm chết, rong rêu. Khi mà đi dọc các bãi biển của Việt Nam thì đây là cái loại mà chúng ta thường thấy nhất. Có điều cái loại ốc này nó cực kỳ khó nuôi. Các bạn phải là người thực sự có kinh nghiệm về nuôi cá cảnh biển các bạn mới có thể nuôi sống được cái loại này. Và hồ nuôi của loại này phải được set up như là nuôi cá cảnh biển. Ví dụ như là phải pha nước biển đúng tỷ lệ nè, phải có máy đo nồng độ các chất trong nước nè. Nói chung là rất phức tạp nha các bạn. Mình đã có dịp đi đến một số đảo và bãi biển, đó đều có loại này. Mình cũng đã thử nuôi, nhưng mà tất cả đều chết sau vài ngày rời khỏi biển. Nên mình hy vọng là khi các bạn bắt gặp loài này ngoài biển các bạn chỉ nên là cầm chúng lên xem, ngắm nghía, chụp hình, selfie, rồi sau đó thả chúng về biển, về cái nơi mà các bạn đã tìm ra chúng nha. Thường thì những người bán ốc không nói chúng ta biết là nó có hai loại ốc, cho nên là những lúc bắt gặp cái loài này ở ngoài thiên nhiên chúng ta ai cũng muốn bắt chúng về nuôi hết. Nhưng mà một cái sự thật phũ phàng là với những người nuôi ốc nghiệp dư thì cái việc nuôi sống cái loại ốc này là gần như là không thể nha các bạn. Ốc mượn hồn nước thường nó sẽ có màu sắc rất là sặc sỡ hơn rất nhiều so với cái loại ở trên cạn. Chúng cũng được chia ra làm nhiều loại, nhưng mà mình không có quan tâm lắm vì cái mức độ khó nuôi của chúng. Hoặc là nếu có nuôi được thì cầm chúng trên tay cũng khá là bất tiện, bởi vì cái vỏ của chúng lúc nào cũng ướt hết. Vì những cái con mà các bạn vừa xem nãy giờ là những cái con do chính tay mình bắt và quay được ở trên các cái đảo của Việt Nam nha các bạn. Rồi tiếp theo chúng ta sẽ tìm hiểu về cái loại chính mà cái video ngày hôm nay mình muốn nói đến các bạn. Đó là cái loại ốc mượn hồn cạn, thì tên tiếng Anh là Land Hermit Crab, dịch là cua ẩn sĩ cạn. Cái tên nó đã nói lên tất cả rồi. Loại này nó sống gần như là toàn bộ quãng đời của mình ở trên cạn. Chỉ khi nào mà còn trong cái giai đoạn ấu trùng chúng mới sống trong nước biển. Giai đoạn ấu trùng thường kéo dài khoảng chừng 30 ngày. Cái loại ốc mượn hồn này là loại mà được nuôi phổ biến nhất trên thế giới, từ Việt Nam cho đến nước ngoài, do cái tính chất mà dễ nuôi của chúng. Đây chính là loại mà người ta hay bán ở cổng trường và trên các trang bán hàng Facebook đó các bạn. Tại vì cái loại này là cái loại dễ nuôi nên nó cũng bị săn bắt nhiều nhất. Vì vậy mà các bạn sẽ rất là khó để mà tìm thấy cái loại này ở trong tự nhiên. Chúng đang bị người dân của chúng ta săn bắt rất là nhiều, nhưng mà cái khả năng tái sinh sản thì lại rất là thấp. Nên mà nếu mà cứ tiếp tục đà săn bắt này thì mình nghĩ là chả mấy chốc cái loài này nó sẽ bị tuyệt chủng ở Việt Nam thôi các bạn. Vì sao cái khả năng tái sinh sản của loài này nó lại thấp? Để mình nói sơ qua về cái quá trình sinh sản của cái loài này cho các bạn biết nha. Ốc mượn hồn cạn trưởng thành nó sống trên cạn, nó rất là sợ nước. Nếu các bạn mà bỏ nó xuống nước thì nó sẽ tìm cách bò lên đây. Con cái sau khi giao phối sẽ mang trứng trên người cho đến khi nào mà trứng nở, sẽ bò ra biển để mà thả ấu trùng xuống biển. Sau khoảng 30 ngày, ấu trùng bây giờ như chú tôm con vậy đó, kích thước cỡ bằng hạt gạo, sẽ quay lại đất liền, lên bờ tìm một chiếc vỏ nhỏ rồi nó lột xác. Cái phần giáp xác khô cứng ở dưới đuôi nó sẽ bị lột vỏ để lộ ra cái phần bụng căng tròn, và bây giờ thì nó là một cái chú ốc mượn hồn thực thụ nha.
thành dáng nửa tôm nửa cua như các bạn thường thấy đó. Từ đây trở đi á, ốc vượn hồn sống hoàn toàn trên cạn luôn, chỉ tiến ra biển mỗi lần đẻ con thôi. Không giống như những loài ốc khác nó có bộ vỏ là tự lớn lên, ốc vượn hồn nó lại phải sau vài lần lột xác nó phải tìm cho mình một cái chiếc vỏ mới để mà có thể chứa được cái cơ thể mà ngày càng to ra của chúng. Giai đoạn tìm vỏ là cái giai đoạn mà khó khăn nhất của ốc. Đây là cái quá trình mà khiến cho cái loại ốc này rất là khó tái sinh sản, vì không phải lúc nào cũng có sẵn một chiếc vỏ trống để rồi vừa vặn để mà cho chúng chui vào hết. Nếu cái phần thân đã quá lớn mà chúng vẫn chưa tìm được cái vỏ mới thì chúng sẽ chết nha các bạn. Đó là một trong những lý do mà khiến cho trong tự nhiên á, cái loài ốc này thường sống với nhau thành bầy đàn, để mà khi một con thay vỏ, con nhỏ hơn sẽ có cái vỏ trống để mà chui vào, rồi cái con nhỏ hơn nữa lại chui vào. Ở trên YouTube á, đây có một cái đoạn phim rất là nổi tiếng của BBC ghi lại cảnh là một bầy gần 20 con ốc nối đuôi nhau thành một cái hàng dài để mà tiến hành thay vỏ. Thì các bạn có thể gõ cái cụm từ là Amazing Crab Shell Exchange thì các bạn sẽ thấy được cái clip đó. Mình nghĩ là các bạn nên xem cái clip này nha, nó khá là hay đó. Cái việc thay vỏ thường xuyên trong cái quá trình phát triển thì nó cũng là một cái trở ngại rất là lớn cho những cái người mà muốn nhân tạo cái loài ốc này, đặc biệt là cái giai đoạn mà ốc chuyển từ dưới nước lên cạn á. Đây là cái giai đoạn mà khó khăn nhất á, tại vì cái vỏ của ốc giai đoạn này nó cũng sẽ rất là nhỏ nên sẽ rất là khó tìm. Thì nãy giờ mình nói đến cái vấn đề tuyệt chủng ra ở đây không phải là nhằm cái mục đích là mình ngăn cản các bạn là đừng có nuôi nữa, hãy thả chúng về biển hết đi ha, nhiều thứ khác. Mà mình muốn nói nhắc các bạn là hãy trân trọng những cái sinh mạng bé nhỏ này. Các bạn hãy tìm hiểu những thông tin thật kỹ trước khi mà mua ốc về nuôi, và hãy tạo cho chúng một cái môi trường thật là tốt như là ngoài thiên nhiên. Khi đang nuôi á, nếu các bạn thấy chán thì là hãy thả chúng về thiên nhiên, hoặc là bán lại cho những người mà đang thực sự cần nuôi. Về nơi thả thì các bạn cũng phải tìm hiểu thật kỹ chứ không phải là bạ đâu thả đó. Ốc vượn hồn thường sống nơi cửa sông, là cái nơi mà tiếp giáp giữa sông với biển á, và nó phải có rừng cây với bãi cát, rồi nơi đó phải sạch sẽ, không bị ô nhiễm và ít có sự xuất hiện của con người. Thì các bạn nên tìm đến những cái nơi hội đủ những yếu tố đó để mà thả chúng. Thì sau đây mình sẽ liệt kê những cái loại được nuôi phổ biến ở Việt Nam. Thì các loại này đều là thuộc về loại ốc vượn hồn cạn hết nha các bạn. Cái loại rẻ tiền nhất là Rugosus, gọi tắt là Rugo. Thì trong nhóm này là được chia làm hai loại nhỏ là Rugo thường và Rugo đột biến, tức là albino Rugo. Rugo thường có hai màu chính là màu xám và màu đen, còn Rugo đột biến thì bao gồm các màu còn lại như là xanh, đỏ, tím, vàng, hồng, cam, vân vân, nhiều màu khác nữa. Loại này thường chọn những chiếc vỏ ngắn, tròn, rất là nhanh nhẹn nhưng mà nhút nhát. Loại thứ hai là ca vip. Loại này chỉ có một màu nâu thôi, chân và càng rất là dài. Loại này thường chọn những chiếc vỏ dài và to, nhanh nhẹn và cũng khá là dạng người.
Loại thứ ba là Violet Sen, gọi tắt là Violet. Loại này có hai màu là xanh hoặc là cam xanh. Chân càng rất là dài và khỏe, rất thích leo trèo. Loại này thường chọn cho mình những cái chiếc vỏ dài và to. Loại này cũng nhanh nhẹn và dạng người. Loại thứ tư là Brevi Banet, gọi tắt là Brevi. Loại này thường có màu tím và đỏ gạch. Cái điểm đặc biệt của cái loại này là cái chiếc càng rất là to. Thì to so với cái tỷ lệ của các bộ phận trong cơ thể. Và đây cũng là loại mà nó sẽ phát triển đến cái kích thước to nhất trong số các loại được bán ở trên thị trường. Có thể vì vậy mà chúng được mệnh danh là vua của các loại ốc mượn hồn, tức là King of Hermit Crab đó các bạn. Loại này thường chọn những chiếc vỏ tròn và to. Tính cách thì ù lì, chậm chạp nhưng cũng dạng người. Và cuối cùng là đắt tiền nhất trong nhóm chính là Perlatus, gọi tắt là Pearl, hay còn có cái tên cúng con là Strawberry, vì nhìn nó rất giống quả dâu tây. Loại này thì chỉ có một màu, đó là màu đỏ rực rất là đặc trưng. Loại này cũng chọn vỏ như Rugo, nhanh nhẹn nhưng là nhút nhát. Còn một loại rất là đặc biệt, to hơn quả dừa. Đôi càng thì cực khỏe luôn, nó có thể bổ đâu được trái dừa đó nha các bạn. Tên gọi của nó là cua dừa, tên tiếng Anh là Coconut Crab. Loại này thì khỏi mua nha các bạn, tại vì không ai bán đâu. Mình đã đi qua chi tiết của từng loại, thì bây giờ mình sẽ chỉ ra một vài điểm nổi bật để mà các bạn dễ dàng phân biệt được loại trên cạn và loại dưới nước nha. Bạn có thể bắt gặp được loại dưới nước nó nằm ở trên cạn, nhưng mà bạn sẽ không bao giờ bắt gặp được cái cảnh mà cái con trên cạn nó lại nằm ở dưới nước. Con trên cạn nào mà nằm dưới nước là con nó chết rồi nha các bạn. Loại dưới nước thường có lông xung quanh các chân nhiều hơn là cái loại trên cạn. Loại dưới nước thường chọn cho mình những chiếc vỏ rất là to hơn hẳn cái phần thân của chúng. Mắt của loại dưới nước thì tròn xe, trong khi mắt của loại trên cạn thì hơi dẹt một tí. Các cặp râu của loại dưới nước rất là mảnh và yếu ớt, trong khi râu của loại trên cạn thì cứng và linh hoạt hơn rất là nhiều. Tóm lại, qua video này mình muốn gửi đến các bạn những cái vấn đề sau: là ốc mượn hồn có hai loại trên cạn và loại dưới nước. Chúng ta thường chỉ nuôi cái loại trên cạn thôi nha. Nếu bắt được con dưới nước thì các bạn hãy thả chúng về biển đi, tại vì chúng rất là khó nuôi. Ốc mượn hồn rất là khó nhân giống nhân tạo. Những cái loại trên cạn thường được bán là Rugo, Cavip, Violet, Brevi và Pearl. Và cuối cùng là các bạn hãy trân trọng những cái sinh mạng bé nhỏ này nha. Thì trên đây là những cái điều mà cá nhân mình đã rút ra được sau hơn 3 tháng nghiên cứu tài liệu và nuôi ốc thực tế. Thì nếu có một cái gì không đúng thì là mong các bạn bỏ qua cho mình nha. Còn nếu thích thì các bạn hãy bấm nút subscribe bên dưới để mình có thêm động lực làm những cái video khác nữa nha các bạn. Cảm ơn các bạn đã theo dõi nha.